chưa? Hello mọi người nha. Nay mình lại đi biển chơi tiếp nha. Ở đây là đồi cát ở Bình Thuận nha. Mệt quá mọi người ơi. Thở còn hơn con thú. Mấy bà đó có biết Zalo là gì không? À, lát nữa gọi làm phiền nữa mới mệt. Mới đi Đà Lạt về nha mọi người. Đi Đà Lạt về Bình Thuận, bây giờ từ Bình Thuận mình ghé biển Mũi Né chơi luôn. Quá mệt mỏi. Ủa mặt mày rồi chứ. Tay tay. Dạ. Rồi ok. Để xước. Này đưa đây mày. Rồi ok. Điên ơi. Xuống chụp nè. Hôm nay chồng chụp cho nè. Đây là ở Bình Thuận nha mọi người. Đồi cát rất là chập trùng. Đà Lạt về Bình Thuận quá xa xôi, quá mệt mỏi. Phía trước mặt chúng ta là biển nha. Đây là các anh chị đang đi biển, đang đi đồi cát. Từ đâu qua cũng được. Kia kìa, máy chụp về qua kia chụp kìa. Rồi lại nha. 2 3. Em ngồi đây quay. Em cầm giùm cho nước em. Chụp em tắm anh thiện. Đó, đứng đó luôn đi, đứng đó luôn. 2 3. Nè chụp kìa, kêu chụp đi. Liên chụp cho Mai kìa. Sung lắm chạy. Ừ. Đi nước mình cầm ra. À, quay xíu nữa đi. 2 3. Rồi. Cảnh thiên nhiên rất là rồi. Đẹp đúng không mọi người? Cảnh rất là tuyệt vời. Trên cả tuyệt vời. Rất đẹp, đồi núi rất là chập trùng, đồi lộ các đồi cát rất là chập trùng. Cát này rất bệnh nha các bạn. 2, 3.
đuối luôn. Liên thi không? Giờ hai đứa đi xuống kia xong thi đua leo lên đây. Ủa ai? Đánh là chết hả? Ai không đuối? Ủa nãy giờ biết là được. Hả? Được xuống mấy lần leo lên mấy lần chưa? Bây giờ leo xuống tới chỗ tấm giấy đó, xong bắt đầu từ tấm giấy đó leo lên. Rồi, lắm rồi. À, trượt luôn à. Đấy là đi xuống xong leo thi leo lên đó chứ không phải là thi trượt xuống. Đó kìa. Rồi quay clip cho mình nha. Rồi leo lên. 1 2 3. Chạy luôn lên. Chạy. Cho con tướng không chạy kìa. Chạy cái tướng. Mình đi xuống vòng nữa leo lên. Chưa lên tới nữa. Quá mệt mỏi. Đó, cho mình xuống. Thở như chó. Bây giờ đứng bên kia anh chụp lại. Rất là cao nha mọi người, núi này cao lắm nha. Mọi người ơi, quay qua đây. Mãi bên nhau bạn nhé. Rồi, xin chào các bạn nha. Clip của mình tới đây xin tạm dừng nha. Có không quay luôn cái cảnh ở gần Bạc Ngàn kìa. Hồi vậy hả? Nãy giờ có quay xung quanh. Trên là cát, sau là rừng rậm nha mọi người. Sau là rừng, giữa là cát, sau là biển, cả mênh mông.